Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Nếu bạn đã từng đắm mình trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung, chắc hẳn cái tên Tiêu Giao Tử, sư tổ của phái Tiêu Giao, không còn quá xa lạ. Thế nhưng, dẫu xuất hiện thoáng qua, Tiêu Giao Tử vẫn để lại bao dấu hỏi lớn cho người đọc. Ông là ai? Từ đâu mà đến? Học võ công ở đâu mà cao cường đến vậy? Mỗi khi bàn về nhân vật này, độc giả ai cũng mang tâm thế của một thám tử trinh thám, cố gắng lật lại từng trang truyện để tìm manh mối. Người thì bảo Tiêu Giao Tử là nhân vật ngoài cõi thế, tu luyện đắc đạo rồi tự sáng lập môn phái. Người khác thì đoán già đoán non, cho rằng ông có một mối quan hệ bí ẩn với những thế lực hắc ám giấu mặt. Chỉ thiếu điều chưa ai đưa ra được sổ hộ khẩu chính thức của Tiêu Giao Tử thôi. Cái thú vị là ở chỗ, dù Kim Dung không bao giờ tiết lộ cặn kẽ thân thế ông, nhưng điều này lại càng làm tăng sức hút cho nhân vật bí ẩn này. Kiểu như Tiêu Giao Tử không cần phải xuất hiện nhiều, nhưng một khi tên ông được nhắc đến, thì các fan lập tức bật chế độ nghiên cứu sinh học đường phố, lật tung mọi manh mối để tìm ra gốc gác của nhân vật mà họ chưa bao giờ gặp gỡ trực tiếp. Vậy nên, nếu bạn cũng là fan của kiếm hiệp Kim Dung và thích khám phá những bí ẩn chưa được giải đáp, thì đừng rời mắt khỏi video này. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng lật mở bí mật về Tiêu Giao Tử, sư tổ thần bí của phái Tiêu Giao. Tiêu Giao phái và Linh Thú Cung, mối liên hệ huyền bí. Chuyện kiếm hiệp của Kim Dung luôn khiến độc giả khắp nơi phải vò đầu bứt tai suy nghĩ, không chỉ vì những màn võ thuật thần sầu mà còn bởi những ẩn ý sâu xa tác giả khéo léo cài cắm. Đọc Kim Dung mà không thám hiểm được vài bí ẩn thì hẳn sẽ cảm thấy mất nửa phần thú vị. Và một trong những bí ẩn đó chính là Tiêu Giao phái. Môn phái quyền năng trong Thiên Long Bát Bộ. Dù hai nhân vật Đoàn Dự và Hư Trúc thành danh nhờ môn phái này, nhưng có ai thực sự hiểu rõ nguồn gốc của Tiêu Giao phái không? Thậm chí, ngay cả sư tổ của phái, Tiêu Giao Tử, cũng chưa hề xuất hiện rõ ràng, làm nhiều độc giả phải tự hỏi, Tiêu Giao Tử là ai? Có mối tình giang hồ nào bí ẩn đằng sau ông không? Mà đáp án thì vẫn đang ở phương trời xa xôi nào đó chưa ai tìm ra được. Một điều khá thú vị là trong Thiên Long Bát Bộ, tuyến truyện về Tiêu Giao phái dường như có phần hơi xa rời so với câu chuyện chính. Các cao nhân như Vô Nhai Tử, Thiên Sơn Đồng Lão và Lý Thu Thủy, những bậc thầy của Tiêu Giao phái, lại chỉ liên quan chủ yếu đến Đoàn Dự và Hư Trúc, chứ ít khi giao thoa với các nhân vật khác. Dù họ đầy nội công thâm hậu, nhưng nhân vật này xuất hiện cứ như khách mời đặc biệt. Chỉ ghé thăm thoáng qua rồi biến mất, để lại vô vàn câu hỏi. Trong số 3 đệ tử đời đầu của Tiêu Giao Tử, Vô Nhai Tử là trưởng môn đời thứ 2, Lý Thu Thủy thì sang Tây Hạ và trở thành Hoàng Phi, còn Thiên Sơn Đồng Lão thì làm cung chủ Linh Thú Cung. Chuyện là đây, nhiều người nghĩ Linh Thú Cung là một nhánh nhỏ của Tiêu Giao phái, kiểu như chi nhánh địa phương, nhưng thực tế không phải vậy. Nếu đọc kỹ chuyện, bạn sẽ nhận ra rằng Linh Thú Cung và Tiêu Giao phái không hề có mối quan hệ theo kiểu trên dưới hay ngang hàng, mà thật ra Linh Thú Cung chính là nơi Tiêu Giao phái đặt chân đầu tiên, có lẽ là để mở màn cho một hành trình đại nghiệp đầy gian nan. Vậy, Tiêu Giao Tử là ai? Linh Thú Cung và Tiêu Giao phái liệu có một câu chuyện bí ẩn nào còn giấu kín? Hãy cùng tiếp tục suy ngẫm, bởi chỉ Kim Dung mới có thể khiến những điều chưa biết trở thành câu hỏi đầy mê hoặc trong lòng độc giả. Bí mật thạch thất Linh Thú Cung. Linh Thú Cung, nơi đầy dẫy bí mật và những thị nữ xinh đẹp tên Mai, Lan, Trúc, Cúc, không chỉ là địa điểm lãng mạn, mà còn là kho tàng võ học bí truyền khiến bao cao thủ phải thèm khát. Sau khi Thiên Sơn Đồng Lão thành thơi về hưu và giao lại ghế cung chủ cho Hư Trúc, chàng được dẫn vào một nơi đầy ắp những bí kíp võ công. 4 thị nữ của Linh Thú Cung vừa dẫn đường, vừa nghiêm trang thuyết trình. Cung chủ, thạch thất phía sau Linh Thú Cung có cất giấu các bức bích họa do vị cung chủ đời trước để lại từ hàng trăm năm trước. Nô tỳ nghe lão phu nhân kể rằng, những bức họa này có liên quan đến sinh tử phù, cung chủ nên đến xem qua. Nghe vậy, Hư Trúc tò mò đi vào thạch thất, mắt mở to như đứa trẻ lần đầu vào tiệm đồ chơi. Bên trong, ngoài sự đồ sộ của kho báu bí kíp võ công, chàng còn nhận ra một sự thật hết sức kỳ lạ. Những chiêu thức như Thiên Sơn Chiết Mai Thủ, Thiên Sơn Lục Dương Trưởng, và đương nhiên, không thể thiếu sinh tử phù, tất cả đều nằm ở đây. Nhưng, khoan đã, không phải mấy môn này là võ công của Tiêu Giao phái sao? Vậy sao chúng lại ở đây từ vài trăm năm trước? Đây rõ ràng là một điều khó hiểu. Theo như lời của Mai, Lan, Trúc, Cúc, các bí kíp này đã tồn tại từ trước khi Tiêu Giao phái ra đời. Điều đó có nghĩa là gì? Liệu rằng các môn võ này không phải do Tiêu Giao Tử sáng tạo ra? Hay thậm chí táo bạo hơn, có khi nào Tiêu Giao Tử, người được xem là sư tổ Tiêu Giao phái, chính là vị cung chủ đời trước của Linh Thú Cung? Nghe thì lạ, nhưng Kim Dung mà, chuyện gì cũng có thể xảy ra. Vậy nên, quý độc giả thân mến, câu hỏi đặt ra là, Linh Thú Cung và Tiêu Giao phái có mối liên hệ sâu xa nào chưa được tiết lộ? Và Tiêu Giao Tử thật sự là ai trong cái vòng luẩn quẩn này?
Hãy tiếp tục đồng hành để khám phá thêm những bí mật ly kỳ hơn nữa. Vô Lão Trường Xuân Cốc, Tiêu Giao Tử và bí kíp trường sinh bất lão. Câu chuyện về Tiêu Giao Tử dường như ngày càng lắt léo và rối rắm hơn cả mê cung. Nếu ông là cung chủ Linh Thú Cung từ mấy trăm năm trước, thì làm sao ông có thể sống dài đến thời Thiên Long Bát Bộ mà truyền dạy võ công cho 3 đệ tử tài năng của mình? Nghe qua thì có vẻ vô lý, nhưng bạn cứ bình tĩnh, vì bí mật đã được tiết lộ ở hồi cuối chuyện. Hồi ấy, Vương Ngữ Yên bỗng nổi hứng muốn tìm bí kíp trường sinh bất lão ở Vô Lão Trường Xuân Cốc. Đoàn Dự cũng tò mò, thế là cả hội cùng đi tìm. Đến nơi thì, ôi thôi, bí kíp đâu chẳng thấy, chỉ còn mấy dòng chữ loằng ngoằng ghi lại rằng Tiêu Giao Tử đã nhanh chân cuỗm mất quyền thần thư trường sinh. Còn lại là dòng suối kỳ diệu mà ai uống vào sẽ giữ mãi tuổi thanh xuân. Khổ nỗi, bí kíp trường sinh thì hết rồi, đành phải uống nước cho, trẻ lâu vậy. Trong chuyện, Kim Dung cũng nhắc tới những người từng thử rời cốc bằng cách đu dây ra ngoài, nhưng hễ đã đi là đừng mơ quay lại. Nghe có vẻ đi dễ khó về, y như đi du học, nhưng ai mà biết được sự thật đằng sau là gì. Điều này giúp giải thích vì sao Tiêu Giao Tử, sau khi cầm được bí kíp, có thể sống đến tận thời đại của Đoàn Dự và Hư Trúc. Trường sinh bất lão là có thật đấy chứ. Tuy nhiên, đây cũng chính là cái khó của Kim Dung, viết truyện kiếm hiệp mà lại có một nhân vật đạt đến cảnh giới tu tiên như Tiêu Giao Tử thì quả là có chút lạc quẻ. Vì thế, tác giả chỉ có thể miêu tả ông thoáng qua, không đi sâu vào chi tiết, tránh làm ảnh hưởng đến tính chân thực trong mạch truyện chính. Cơ mà, vẫn không giải đáp được câu hỏi muôn thuở. Tiêu Giao Tử rốt cuộc là ai? Nhưng nếu bạn là fan cứng của Kim Dung, chắc hẳn bạn sẽ nhớ đến Thần Điêu Hiệp Lữ, nơi có vài manh mối ẩn mình để giúp chúng ta tìm ra đáp án cho câu hỏi hóc búa này. Vậy phải chăng Tiêu Giao Tử còn liên quan đến những bí mật khác chưa được hé lộ? Hãy cùng chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá nhé. Kền Kền huynh, bí mật của Linh Thú Cung và Dương Quá đã gọi sai tên. Hơn 100 năm sau thời đại của Thiên Long Bát Bộ, ở thời Thần Điêu Hiệp Lữ, Dương Quá, anh chàng si tình số 1, đã gặp một con chim khổng lồ trong thung lũng ngoại ô thành Tương Dương. Con chim này không thể nói, nhưng lại thông minh tuyệt đỉnh. Nhưng mà, đợi chút, bạn có biết không, con chim mà Dương Quá yêu quý gọi là thần điêu ấy. Thực ra nhìn gần lại giống, Kền Kền hơn là thần điêu đấy. Theo miêu tả trong truyện, con thần điêu này xấu xí đến nỗi Dương Quá có thể đã phải thở sâu vài lần mới dám kết bạn. Nó có bộ lông thưa thớt như bị ai đó lỡ tay, vặt mất một nửa, lông lại còn màu vàng đen và non khá bẩn. Nhưng đừng để ngoại hình đánh lừa nhé, lông của nó cứng như thép và toát lên vẻ dũng mãnh. Kiểu như phiên bản chim đại bàng ở đảo Đào Hoa, chỉ là phiên bản bị lỗi. Cái mỏ thì nhọn hoắt, đầu lại chọc lóc với một cái bướu đỏ lòm, đúng chuẩn phong cách xấu độc quyền. Bây giờ thì chúng ta hiểu rồi, lẽ ra Dương Quá không nên gọi nó là Điêu huynh, mà nên gọi bằng cái tên chính xác hơn là Kền Kền huynh. Thật vậy, trong tiếng Trung, Kền Kền được gọi là thú. Và cái tên này khiến chúng ta phải suy nghĩ ngay đến Linh Thú Cung. Nhưng mà kỳ lạ thay, trong Linh Thú Cung, chưa bao giờ có bất cứ con chim nào được gọi là linh thú cả. Ồ, nhưng nếu con thần điêu mà Dương Quá gặp thực ra chính là con linh thú của năm xưa, thì tất cả mọi chuyện sẽ trở nên cực kỳ hợp lý. Kim Dung đã khéo léo đan xen các tình tiết để người đọc tự mày mò khám phá. Phải chăng thần điêu và linh thú có mối quan hệ sâu xa nào đó? Hay Kim Dung chỉ muốn đùa giỡn với trí tưởng tượng của độc giả? Dù thế nào, rõ ràng Dương Quá đã đặt cho con chim bản thân của mình một cái tên thật, độc đáo và không hề chính xác chút nào. Tiêu Giao Tử chính là Độc Cô Cầu Bại, bí mật được hé lộ. Chúng ta đều biết rằng, kiếm ma, Độc Cô Cầu Bại, người từng làm mưa làm gió giang hồ và là bạn đồng hành của Kền Kền huynh, chính là một trong những nhân vật bí ẩn nhất trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung. Nhưng nếu tôi nói rằng, Độc Cô Cầu Bại không chỉ là kiếm ma, mà ông còn có một danh tính khác nổi tiếng không kém. Tiêu Giao Tử thì sao nhỉ? Nghe có vẻ hoang đường, nhưng thực ra lại vô cùng hợp lý. Nếu sâu chuỗi dòng thời gian, ta thấy rằng Độc Cô Cầu Bại khi còn trẻ đã tung hoành khắp võ lâm, dùng bộ Độc Cô Cửu Kiếm để phá giải mọi chiêu thức võ công, đánh bại vô số cao thủ. Còn Thiên Sơn Chiết Mai Thủ của Linh Thú Cung, nổi tiếng là bá đạo trong việc hóa giải mọi chiêu thức trên đời, cũng có nét tương đồng với Độc Cô Cửu Kiếm. Vậy nên, phải chăng Độc Cô Cầu Bại chính là người sáng tạo ra môn võ này và đồng thời thành lập nên Linh Thú Cung? Sau đó, ông mới vân du giang hồ, lấy kiếm pháp làm chủ và tự xưng là kiếm ma Độc Cô Cầu Bại. Dựa vào câu chuyện về thanh kiếm cuối cùng mà Dương Quá nhìn thấy trong Thần Điêu Hiệp Lữ, khi Độc Cô Cầu Bại chôn thanh kiếm để quy ẩn giang hồ. Ông lúc ấy chỉ mới hơn 50 tuổi, võ công thì cái thế, tinh thần thì phơi phới, vậy làm sao một nhân vật như ông lại biến mất dễ dàng đến vậy? Rất đơn giản, ông đã tìm thấy đường đến Vô Lão Trường Xuân Cốc.
Sau khi tung hoành khắp võ lâm, Độc Cô Cầu Bại cảm thấy chẳng còn gì hứng thú với đời sống giang hồ nữa. Ông chuyển mục tiêu sang một thứ còn hào hứng hơn nhiều. Trường sinh bất lão, và vì vậy, ông tìm đến Vô Lão Trường Xuân Cốc, lấy đi quyển thần thư bí mật về trường sinh, rồi sau đó trở thành Tiêu Giao Tử, sáng lập ra Tiêu Giao phái và thu nhận 3 đệ tử. Vậy câu hỏi lớn đặt ra, nếu Độc Cô Cầu Bại là Tiêu Giao Tử, thì con đại bàng kền kền kia sao có thể sống được mấy trăm năm? Dễ thôi, Dương Quá từng nói với Chu Bá Thông rằng, vị điêu huynh này không biết đã sống mấy trăm năm rồi, nó còn già hơn cả ngươi đấy. Kim Dung rõ ràng đã ngầm thừa nhận điều này rồi mà, đúng không? Vậy nên, từ việc Độc Cô Cầu Bại trẻ tuổi tung hoành, đến khi ông trở thành Tiêu Giao Tử, tất cả bí ẩn trong chuyện đều được hé lộ. Kim Dung đã khéo léo cài cắm những chi tiết nhỏ nhưng đắt giá để người đọc tự mình suy ngẫm, tạo nên một thế giới kiếm hiệp đầy mê hoặc. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về bí ẩn của nhân vật Tiêu Giao Tử của thế giới kiếm hiệp nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.